Khi bạn mở khóa xe, gương chiếu hậu sẽ tự động mở ra. Khi ngồi vào ghế lái, ghế sẽ tự điều chỉnh về vị trí quen thuộc của bạn. Còn nếu nhiệt độ trong cabin tăng lên, quạt gió sẽ tự thổi mạnh hơn. Những tính năng này thường chỉ có ở các mẫu xe cao cấp thôi. Đằng sau mỗi chức năng tưởng chừng đơn giản ấy là những bộ điều khiển riêng biệt nằm ở cửa xe, ghế ngồi hay bảng điều hòa. Chúng cần phải hiểu nhau để phối hợp nhịp nhàng. Nếu không giao tiếp, gương sẽ chẳng biết khi nào cửa mở, ghế sẽ không hay khi nào cần thức dậy và hệ thống điều hòa cũng chẳng nhận ra bạn vừa bước vào xe. Nhưng nếu nối từng bộ phận với nhau bằng giao thức cang thì sẽ tốn kém và thừa thãi. Bởi cang được thiết kế cho những hệ thống đòi hỏi tốc độ cao và độ tin cậy tuyệt đối như động cơ, hộp số hay phanh ABS. Mỗi nốt cang cần bộ điều khiển phức tạp hơn, phần cứng chống nhiễu tốt hơn và dây chuyền phải là cặp xoắn đôi để đảm bảo tín hiệu ở tốc độ hàng trăm kbps. Với những tác vụ chậm rãi như gập gương hay chỉnh ghế, dùng cang chẳng khác nào mang máy tính siêu mạnh chỉ để bật tắt bóng đèn, vừa tốn tiền linh kiện, vừa tăng trọng lượng dây điện trong xe mà tốc độ thừa thãi lại chẳng mang lại lợi ích gì. Vì vậy, các kỹ sư cần một giao thức nhẹ nhàng hơn, rẻ tiền hơn, chỉ đủ nhanh cho các chức năng tiện nghi. Và đó chính là lý do Link Local Interconnect Network ra đời. Link hoạt động theo cơ chế Master Slave. Trong một mạng Link thường có tối đa 16 thiết bị, một Master và 15 Slave. Những thiết bị này tạo thành một cụm mạng nhỏ gọi là Link Cluster. Mỗi cụm hoạt động độc lập với nhịp điệu và lịch truyền riêng. Trong xe có thể có nhiều cụm Link khác nhau, ví dụ một cụm cho cửa lái, một cho ghế ngồi và một cho hệ thống điều hòa. Master chịu trách nhiệm giữ nhịp và lập lịch cho toàn bộ cụm, đảm bảo mọi giao tiếp diễn ra có trật tự, không xung đột và có thể dự đoán chính xác về thời gian. Các Slave chỉ làm 3 việc cơ bản: lắng nghe, phản hồi khi được hỏi hoặc im lặng. Điều thú vị là Master không chỉ quản lý cụm Link mà còn thường đóng vai trò cầu nối giữa mạng Link và mạng cang của xe. Nói cách khác, dữ liệu từ các module nhỏ trong cụm Link như công tắc cửa hay cảm biến gương sẽ được Master tổng hợp rồi gửi lên cang để các hệ thống lớn hơn có thể nhận và phản ứng kịp thời. Mỗi thiết bị trong mạng Link thực chất là một ECU nhỏ, bên trong có vi điều khiển, một cổng nối tiếp giống UART và mạch giao tiếp Link để nói chuyện trên đường truyền. Tất cả được nối chung trên một sợi dây duy nhất, chia sẻ nguồn 12V và đất, không cần cặp dây xoắn phức tạp như cang. Đường truyền này hoạt động theo nguyên lý Cartline, nghĩa là dùng chung một dây để gửi và nhận dữ liệu hai chiều. Khi không có ai nói, đường dây ở mức điện áp cao, giống như không khí yên tĩnh. Khi một thiết bị muốn truyền, nó kéo đường dây xuống thấp để biểu diễn logic không. Các đường gạch ngang bạn thấy là các ngưỡng điện áp. Bên gửi dùng ngưỡng rộng hơn, khoảng 80% và 20% nguồn để tạo tín hiệu mạnh. Bên nhận thì chỉ cần 60% và 40% để xác định logic 1 và 0. Cách làm này giúp tín hiệu vẫn được đọc đúng ngay cả khi dây dài hoặc có nhiễu. Cứ thế, các bit 1 và 0 được gửi đi chỉ bằng việc thay đổi điện áp cao thấp trên cùng sợi dây. Nhờ cách làm này, Link trở nên cực kỳ tiết kiệm và gọn gàng. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với frame của Link. Một Link frame được chia thành hai phần, header và response. Master gửi header để bắt đầu và Slave trả lời bằng response. Khung bắt đầu bằng breakfill, một đoạn tín hiệu kéo đường Link xuống mức thấp trong ít nhất 13 bit, lâu hơn hẳn một byte bình thường. Break giống như tiếng trống mở màn, báo cho tất cả node biết rằng frame mới sắp bắt đầu. Ngay sau đó là synfill với giá trị cố định 0x55, chuỗi bit 01010101. Tại sao lại là số này? Vì chuỗi xen kẽ cao thấp giúp các Slave đo chính xác thời gian giữa các cạnh tín hiệu, từ đó tính ra bao ray mà Master đang dùng. Nhờ vậy, dù lốc nội bộ của mỗi node hơi lệch, chúng vẫn có thể tự đồng bộ tốc độ trước khi nhận dữ liệu thật. Bạn có thể nghĩ, nếu cả Master và Slave đều được cấu hình 9600 baud rate, thì cần gì gửi frame scene nữa? Thực ra, con số 9600 chỉ là danh nghĩa. Tốc độ thật của từng vi điều khiển luôn có sai lệch vì mỗi con dùng dao động nội khác nhau. Master có thể chạy nhanh hơn vài phần trăm, trong khi Slave chậm hơn vài phần trăm. Chỉ cần lệch một chút thôi, vài byte sau là dữ liệu đã trượt pha và đọc sai. Vì thế, trước mỗi frame, Master luôn gửi chuỗi scene bằng 0x55. Chuỗi bit cao thấp xen kẽ này cho phép các Slave đo lại khoảng cách giữa các cạnh tín hiệu, tự tính ra bao ray thực tế của Master và đồng bộ lại ngay lập tức. Nhờ vậy, toàn bộ mạng Link luôn giữ được nhịp chính xác dù mỗi node có lốc khác nhau. Phần tiếp theo là Protected ID, gồm 6 bit ID và 2 bit parity, tổng cộng là 8 bit. ID cho biết khung này dành cho ai, còn 2 bit parity được tính từ ID để kiểm tra lỗi. Khi nhận được ID, mỗi node sẽ quyết định hành động của mình, nếu không liên quan thì bỏ qua, nếu là của mình thì chuẩn bị gửi dữ liệu, hoặc nếu chỉ cần lắng nghe thì chờ nhận dữ liệu từ node khác. Sau khi tất cả các node đã nhận được ID và biết ai sẽ lên tiếng, bước tiếp theo là Data Field. Đây là nơi chứa dữ liệu thật sự được trao đổi trên mạng Link. Slave được gọi tên sẽ gửi từ 2 đến 8 byte dữ liệu tùy theo loại khung. Khi dữ liệu đã được gửi xong, frame kết thúc bằng checksum field. Đây là lớp bảo vệ cuối cùng giúp phát hiện lỗi trong quá trình truyền. Ok, đây là một frame slot trong mạng Link, nhưng nó không được gửi một lần nguyên khối mà được chia ra làm hai nhiệm vụ riêng biệt. Phần đầu tiên gọi là Master Task.
Ở giai đoạn này, Master sẽ gửi header gồm 3 phần nhỏ: Break, Sync và Protected ID. Khi hoàn tất, Master tạm dừng và nhường quyền điều khiển đường truyền. Break nó là một chuỗi dài các bit không, kéo dài ít nhất 13 bit time, sau đó là một bit mức cao gọi là delimiter. Ở Synfield, đây là một byte dữ liệu chuẩn UART. Protected ID cũng là một byte dữ liệu UART chuẩn. Tiếp theo là slave task. Node được gọi tên sẽ bắt đầu gửi response gồm các byte dữ liệu thực tế và một byte checksum ở cuối để kiểm tra lỗi. Trong khi slave gửi, Master và các node khác chỉ lắng nghe, không ai được phát thêm dữ liệu. Và đó là cách mà Link gửi dữ liệu từng phần một, chứ không phải nguyên khung. Mỗi phần đều được truyền đi trên đường bus, giống như một gói UART có start bit, dữ liệu và stop bit. Nhưng thay vì chỉ gửi một lần, Link lặp lại quy trình này nhiều lần cho từng frame trong schedule table của nó. Để thấy rõ hơn cách mà các frame này phối hợp với nhau, hãy nhìn vào schedule table, bảng thời gian của mạng Link. Trong bảng này, mỗi frame được sắp theo một thứ tự cố định kèm chu kỳ lặp lại riêng. Frame này kết thúc đến đúng thời điểm, Master sẽ khởi tạo frame tiếp theo. Cứ thế, từng bản tin được gửi đi tuần tự, tạo thành một nhịp truyền ổn định lặp lại liên tục. Ví dụ, cứ mỗi 10 ms, Master gửi khung doorlock status để hỏi trạng thái khóa cửa. Sau 20 ms, đến lượt mirror position display của gương phản hồi vị trí hiện tại. Rồi 50 ms sau, Master đọc công tắc kính. Và cứ 100 ms, nó gửi lệnh điều khiển đèn nội thất. Bên cạnh schedule table còn có một bảng khác gọi là frame ID table. Nếu schedule table cho biết khi nào mỗi frame được gửi, thì frame ID table lại cho biết frame đó thuộc loại gì và dùng cho mục đích nào. Trong Link, mỗi frame được nhận diện bằng một ID từ 0 đến 63. Các ID từ 0 đến 59 được dùng cho các khung truyền thông thường như Unconditional, Event Triggered hoặc Sporadic. Hai ID 60 và 61 dành riêng cho Diagnostic Frame, còn 62 và 63 được giữ lại cho User Define hoặc Reserved Frame. Phổ biến nhất là Unconditional Frame, đây là kiểu giao tiếp định kỳ, nơi Master hỏi một slave cụ thể theo lịch trong schedule table. Nó chiếm phần lớn lưu lượng trong mạng Link thực tế. Khi cần phản ứng nhanh hơn, Link dùng Event Triggered Frame. Master gửi một header chung và chỉ những slave nào có dữ liệu mới sẽ trả lời. Nếu hai slave cùng phản hồi, Master sẽ phát hiện và quay lại hỏi từng node riêng bằng Unconditional Frame. Đây là cách Link vừa tiết kiệm thời gian, vừa giữ trật tự. Sporadic Frame thì ngược lại, Master dùng nó để gửi dữ liệu của chính mình, nhưng chỉ khi giá trị thực sự thay đổi. Nếu không có gì, mấy slot đó được bỏ qua để tiết kiệm băng thông. Diagnostic Frame được dành riêng cho việc cấu hình và chẩn đoán, với hai ID đặc biệt 0x3C và 0x3D. Chúng tuân theo chuẩn USD ISO 14229, cho phép trổ sửa xe hơi đọc lỗi, ghi cấu hình hay cập nhật phần mềm cho từng node. Cuối cùng là User DFNED Frame, dành cho các ứng dụng tùy chỉnh. ID 0xB được phép sử dụng, còn 0x3F thì để trống, dành cho tương lai. Và đó chính là cách mà Link hoạt động một giao thức đơn giản, gọn gàng, nhưng đủ thông minh để giữ cho mọi thiết bị trong xe phối hợp nhịp nhàng. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng quên like, đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.